Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ thực hiện một cái bài kiểm thử so sánh khả năng tấn công căn cứ giữa ba anh chàng sĩ quan. Đó là Lạng Khách Tương Lai, Chú Chim Trong Lồng và Thiên Lý Nhãn. Để xem với ba anh chàng này khi mà cùng tấn công vào một căn cứ mục tiêu thì tần suất xuất hiện kỹ năng sẽ như thế nào, và sát thương gây ra cho căn cứ mục tiêu là bao nhiêu. Và để bài kiểm thử nó có một chút khách quan, mình sẽ triển khai cả ba anh chàng này cùng một lúc, chứ cũng không giống các bài kiểm thử lần trước là mỗi anh chàng sẽ tấn công một lượt, mà cả ba sĩ quan này sẽ cùng tấn công vào một căn cứ. Và các bạn cũng hãy lưu ý cái quá trình mà tích năng lượng của các sĩ quan, tích nộ đấy, để xuất skill. Hãy đếm cùng mình để xem là nó sẽ như thế nào. Và mình sẽ thực hiện 2 lượt. Lượt thứ nhất là mỗi một sĩ quan sẽ bắn xuất skill 1 lần. Và lượt thứ hai là mỗi sĩ quan sẽ xuất skill 3 lần, để xem nó như thế nào. Trong trường hợp mà kịch bản bắn 1 lần là chúng ta chơi trong trường hợp là base to base. Còn trong trường hợp mà chúng ta bắn 3 lần là khả năng chúng ta sẽ đấu mà lâu dài hơn, mà các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc là bộ binh của chúng ta có khả năng sống sót lâu hơn ở trong các pha giao tranh với căn cứ, cho nên là chúng ta có nhiều thời gian để xuất skill hơn. Và từ cái việc bắn 3 lần như vậy là các bạn sẽ xem là cái lượng giảm thời gian nhận được từ các sĩ quan sẽ như thế nào các bạn nhé. Để minh chứng rõ ràng nhất, mình sẽ cho các bạn xem ba cái sĩ quan này không có đeo bất cứ một trang bị nào, cũng không có học tập bất cứ một kỹ năng nào. Và cả ba đơn vị pháo binh của chúng ta sẽ chỉ có ba anh chàng này thôi. Và thậm chí các đơn vị pháo binh vẫn đang ở level 1. Đây, mình sẽ cho các bạn xem. Đó, đều giống nhau cả. Ok, để nó đỡ bị tác động lớn đến hiệu suất đầu ra của các sĩ quan nhé. Đấy, thì mình cho các bạn xem luôn. Ba con pháo này là ba con pháo cân bằng nhau nhé. Ok, bây giờ mình sẽ thực hiện bài kiểm thử đầu tiên này. Các bạn hãy nhìn cái khoảng thời gian các vạch nộ này tích được nhé. Đó. Vậy là cái lượt bắn đầu tiên đã được kết thúc các bạn ha. Rồi, hãy cùng đợi một chút để nó xuất hiện cái báo cáo chiến đấu. Chúng ta sẽ nhìn xem cái hiệu suất kỹ năng xuất hiện sẽ như thế nào. Báo cáo chiến đấu chúng ta đã có rồi đây. Đây là hiệu suất sát thương của ba sĩ quan tương ứng với 3 con pháo binh. Anh chàng Lạng Khách Tương Lai của chúng ta gây ra được lượng sát thương là 19,4 triệu. Anh chàng Chú Chim Trong Lồng mà 14,7 triệu. Và anh chàng Thiên Lý Nhãn là 16,9 triệu. Ok. Nhiều người sẽ bảo rằng là sở dĩ anh chàng Chú Chim Trong Lồng có thể gây ra được ít lượng sát thương hơn là bởi vì anh ta bắn có 1 lần. Và cái thứ hai nữa là độ bền của cái căn cứ ban đầu này nó không còn tối đa độ bền nữa, cho nên là cái hiệu ứng cộng từ cái kỹ năng này nó sẽ không được phát huy hiệu quả. Tuy nhiên là như các bạn thấy là trong nhiều tình huống thực tế thì đâu phải đối phương có đầy đủ độ bền để chúng ta bắn một phát đâu, đúng không ạ? Mà các bạn chơi base to base thì càng ngày lượng độ bền của đối phương nó càng ít dần mà. Cho nên chúng ta hoàn toàn có thể bỏ qua cái lượng độ bền này để chúng ta tiếp tục các bài kiểm thử. Ok. Rồi, mình sẽ tiếp tục thực hiện bài kiểm thử tiếp theo là bắn 3 lần. Các bạn nhìn thấy là không có mồi kỹ năng gì nhá. Đấy. Hãy để ý kỹ cái thanh vạch nộ của cả ba sĩ quan thì các bạn có thể thấy Thiên Lý Nhãn xuất skill đầu tiên. Đấy, sau đó là đến hai anh chàng của chúng ta. Đấy. Đến lượt thứ hai này. Và lượt thứ 3. Rồi, ok. Đó. Mình chỉ làm 3 lượt như vậy thôi, bởi vì lâu hơn thì nó sẽ lại không có ý nghĩa lắm. Bởi vì nếu như chúng ta tấn công lâu hơn thì có nghĩa rằng các bạn đang chơi ở trong một cuộc tấn công quần chiến đông khi vây căn cứ. Thì vây căn cứ như vậy chúng ta sẽ có nhiều đơn vị pháo binh. Và nhiều đơn vị pháo binh như vậy thì cái sự chênh lệch giữa một vài triệu đơn vị sát thương giữa ba sĩ quan nó sẽ không có nhiều ý nghĩa lắm các bạn nhé.
Rồi, báo cáo chiến đấu chúng ta có rồi. Và đây là chúng ta sẽ nhìn thấy anh chàng lãng khách tương lai của chúng ta gây ra được 84 triệu sát thương. Chú chim trong lồng là 81,9 triệu. Và thiên lý nhãn là 86 triệu. Các bạn sẽ xem lần lượt. Đầu tiên là lãng khách tương lai gây ra được 58,4 triệu sát thương kỹ năng sĩ quan. Chú chim trong lồng của chúng ta là 51,9 triệu. Đó, đây là 58,4. Còn chú chim trong lồng chỉ là 51,9 triệu. Và anh chàng thiên lý nhãn của chúng ta cũng là 51,4 triệu. Thế thì như vậy các bạn nhìn thấy ở đây là lượng sát thương đơn vị gây ra cho căn cứ dựa trên anh chàng thiên lý nhãn bắn đau hơn. Bắn đau hơn, bắn nhiều hơn, gây ra được nhiều hơn so với những sĩ quan còn lại. Đây là 30 triệu này, 34,5 triệu này. Đó, và anh chàng thiên lý nhãn của chúng ta là 25,5 triệu. Ok, như vậy là với những người chơi là bay to bay thì thiên lý nhãn vẫn là một trong số những lựa chọn tuyệt vời. Bởi vì khả năng gây ra đòn tấn công thường rất tốt để bào độ bền của căn cứ theo thời gian được. Đồng thời anh ta xuất skill rất nhanh. Thế thành ra là sẽ có lợi thế lớn trong các pha giao tranh. Bởi vì khi xuất skill nhanh như vậy thì đơn vị chống chịu của chúng ta sẽ nhận được ít lượng sát thương hơn. Đồng thời khi chúng ta tấn công và chúng ta kéo nó lùi lại trở lại căn cứ của mình ấy, thì nó đỡ bị mất đơn vị nhiều hơn. Mà đỡ bị mất như đơn vị như vậy, chúng ta chỉ cần ngồi thời gian để cho nó hồi độ bền, sau đó lại tiếp tục B to B thôi. Ok, đấy. Như thế này thì mình đánh giá không cao lắm đối với anh chàng chú chim trong lồng. Còn các bạn cảm nhận như thế nào về cái bài kiểm thử này? Các bạn đánh giá như thế nào về anh chàng này? Thì hãy để lại một phần bình luận. Còn cảm quan của mình thì nó sẽ nằm ở đây. Đối với việc các bạn đang tấn công vây căn cứ, chúng ta có nhiều người chơi, thì việc có chú chim trong lồng hay không nó cũng không có nhiều tác dụng. Nó cũng không có nhiều ý nghĩa lắm. Nhiều liên minh thậm chí họ còn sử dụng cả nắm đấm ong chích hoặc là dạ oanh để đi tấn công các căn cứ khi mà chúng ta đã làm chủ bầu trời. Và căn cứ đó là căn cứ ọp, thậm chí là căn cứ có online đi chăng nữa nhưng mà xung quanh toàn pháo binh vây như thế này thôi, thì sự chênh lệch giữa một vài triệu đơn vị sát thương nó không có nhiều ý nghĩa. Đó. Còn đối với những người chơi mà thích theo trường phái bay to bay, khi các bạn đã có lãng khách tương lai cộng thiên lý nhãn, đó, chúng ta hoàn toàn có thể sắm sửa thêm anh chàng này để bổ sung vào đội hình đốt căn cứ tốt. Hoàn toàn tuyệt vời nhá. Còn nếu như mà chúng ta đã có được lãng khách tương lai và thiên lý nhãn, còn số lượng tượng vàng chúng ta không có nhiều, thì các bạn hoàn toàn có thể bỏ qua, cân nhắc bỏ qua anh chàng này để chúng ta đợi chờ thêm các sĩ quan khác. Còn nếu như các bạn chưa có lãng khách tương lai, thậm chí là chưa có thiên lý nhãn, mà các bạn đang ở server mới, thì các bạn hoàn toàn có thể đầu tư vào vị tướng chú chim trong lồng này là sĩ quan đầu tiên để chúng ta có thể hành trình trải nghiệm ở trong trò chơi game Warpath. Bởi vì dù sao thì anh chàng này vẫn là thế hệ thứ 5, thì 1-2 năm tới nó vẫn sẽ không bị quá là bị out meta so với những các sĩ quan thế hệ thấp hơn các bạn nhé. Mặc dù là những sĩ quan còn lại có thể thể hiện được hiệu năng tốt hơn, nhưng mà nó còn tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của các bạn nữa cơ. Những người chơi đã có rồi chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng, còn những người chơi chưa có thì chúng ta cũng nên cân nhắc xem xét với cái hiệu năng của bài kiểm thử như vừa rồi. Và các bạn nếu như vẫn còn điều gì đó lấn cấn về cái bài kiểm thử này thì hãy để lại ở phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra lời giải đáp. Và xét một mặt bằng chung, kiểm thử nó chỉ mang tính chất tương đối. Còn dù sao trong một pha giao tranh tổng thể ở trên chiến trường, chúng ta còn có rất nhiều các yếu tố khác tác động đến các kỹ năng sĩ quan và hiệu năng của các sĩ quan. Ok, rồi video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hy vọng là video clip này đã cung cấp cho các bạn một góc nhìn mới về anh chàng chú chim trong lồng cũng như hai sĩ quan tấn công có thuộc tính công thành mà chúng ta đã có từ trước đây. Rồi, chúc các bạn có những lựa chọn xuất sắc. Rồi, còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Đừng quên cho mình một like, share và tham gia chương trình hội viên của Hashgame để ủng hộ mình nhiều hơn nữa nhé. Còn bây giờ, goodbye.